Cho đến thời điểm này, cơ quan công an đã xác định bà Trần Thị Hiền, mẹ nữ sinh Cao Mỹ Duyên, có mối quan hệ làm ăn trong vụ án ma túy với Vì Thị Thu, vợ của kẻ chủ mưu Vì Văn Toán. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trong diễn biến mới nhất, Cơ quan Cảnh sát điều tra, Công an tỉnh Điện Biên vừa có thông báo gửi luật sư Lê Hồng Hiển, Giám đốc công ty luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự, Đoàn luật sư thành phố Hà Nội, về việc đăng ký bào chữa cho bà Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, trú tại đội 5, xã Thanh Yên, huyện Điện Biên. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà Hiền chính là mẹ của nữ sinh Cao Mỹ Duyên, nạn nhân bị cưỡng hiếp, sát hại trong dịp Tết 2019. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà Trần Thị Hiền, mẹ nữ sinh Cao Mỹ Duyên. Theo đó, luật sư Lê Hồng Hiển đủ điều kiện bào chữa cho bà Trần Thị Hiền thuộc vụ án Vì Thị Thu cùng đồng phạm về tội mua bán trái phép chất ma túy. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vợ chồng Vì Thị Thu, Vì Văn Toán. Theo vị luật sư này, vào ngày mùng 2 tháng 6, sau khi được chị Cao Thảo Loan, con gái lớn của bà Trần Thị Hiền, mời bào chữa cho hai vụ án, ông đã lên Điện Biên để làm việc với gia đình này vào chiều ngày 28 tháng 5. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Luật sư Lê Hồng Hiển cũng cho biết thêm, tại buổi làm việc với gia đình bà Hiền hôm 28 tháng 5, luật sư đã có cuộc làm việc với ông Cao Hường, chồng bà Trần Thị Hiền. Tuy nhiên, tại buổi gặp, qua đánh giá và cảm nhận ban đầu, ông Cao Hường là người khá ít nói. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong quá trình tiếp xúc, chồng bà Hiền cũng đề nghị và mong muốn phía luật sư cố gắng giúp đỡ gia đình ông trong việc bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp cho vợ và con gái của mình. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước đó, quá trình điều tra xác định, bà Trần Thị Hiền hoàn toàn biết chuyện con gái mình bị bắt cóc bởi nhóm Vì Văn Toán. Đối tượng Toán khai với công an rằng, bà Hiền nợ anh ta khoảng 300 triệu đồng. Sau đó, Toán nhờ Bùi Văn Công tổ chức bắt cóc nữ sinh Cao Mỹ Duyên, con gái bà Hiền, giữ lại vài ngày để gây sức ép buộc bà Hiền phải trả nợ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Vì Văn Toán đã bắn tin đến bà Hiền rằng con bà đã nằm trong tay bọn tôi với ý muốn bà này bị sức ép tâm lý, tình cảm buộc phải trả tiền cho Toán. Tuy nhiên, bà Hiền lại cho rằng nhóm của Toán chỉ dọa chứ không dám sát hại con gái mình nên đã im lặng và chỉ lên mạng livestream nhờ cộng đồng mạng tìm con gái bị bắt cóc. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đại úy Sùng A Khai, Phó trưởng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Điện Biên cũng khẳng định, tại cơ quan điều tra, bà Trần Thị Hiền thừa nhận hành vi mua bán trái phép chất ma túy và có quan hệ làm ăn với Vì Thị Thu, vợ Vì Văn Toán. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngày 25 tháng 5, Công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam bà Trần Thị Hiền, 44 tuổi, vì liên quan đến buôn bán trái phép chất ma túy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lãnh đạo Công an tỉnh Điện Biên cũng khẳng định có đủ căn cứ chứng minh bà Hiền cùng với nhóm vợ chồng Vì Văn Toán, Vì Thị Thu, Bùi Văn Công trong một đường dây. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tổ chức ma túy này chính là nguyên nhân trực tiếp gây ra cái chết của con gái bà Hiền.